xin chào cả nhà luôn cả nhà ơi. Xin chào cả nhà luôn cả nhà ơi. Đầu video thì anh em gửi lời cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã xem đeo ủng hộ cho hai anh em rất là nhiều luôn. Cả nhà xem đeo nhớ cho hai anh em xin một lượt like, một lượt đăng ký cả nhà. Chúc cả nhà nhiều sức khỏe nha. Bữa nay hai anh em tiếp tục đi cắm câu cả nhà. Ở sau lưng của hai anh em là cả nhà nhìn thấy sau lưng của hai anh em là một cái hồ kêu bằng cái đập bộ đội đó cả nhà. Ở trên Bình Phước. Thì cả nhà thấy cái đập cái hồ này nó rộng dữ lắm cả nhà, mà nghe ông chú ông chỉ á cả nhà, ông anh ông chỉ, em chú ông anh gì ông chỉ thì nói trên đây cá cũng được đó cả nhà. Cho nên hai anh em bữa nay quyết định là chạy lên trên đây thử dặn mai thử bữa coi nhà, coi có lên được cá không cả nhà. Hôm gài mấy anh em đi cắm cũng thắt quá thắt. Bữa nay tiếp tục mấy anh em sử dụng mồi trùng này cả nhà. Giờ cũng là 5 giờ rưỡi rồi cả nhà, chờ cũng tối đó cả nhà. Giờ hai anh em móc mồi chuẩn bị đi cắm câu cho nó kịp với cả nhà để không nó tối. Ông chờ ông nãy ông mới vừa mưa xong rồi cả nhà. Rồi cả nhà, thì nãy giờ hai anh em cũng đã chuẩn bị móc mồi xong xuôi chưa cả nhà. Giờ hai anh em sẽ đi cắm lên cả nhà. Gần 6 giờ cả nhà, 5 giờ là 4 mấy rồi. Đi đâu cả nhà nhìn cái phong cảnh trên cái đập bộ đội này cả nhà. Cũng có xa xa cũng có mấy anh em đi câu đó cả nhà. Thấy nãy giờ anh em thì ở đây cũng thấy cũng có cá táp đó cả nhà, nhưng mà nay mình cắm một trùng. Anh em cũng chưa có nhái đó cả nhà. Bữa nào anh em mua nhái hay mua đồng nọc anh em lên đây cắm thử. Hy vọng là tối nay hai anh em sẽ lên cá cả nhà. Mấy hôm gài đi cắm bị thất bại quá trời, cho nên không có clip cả nhà mình xem. Tới đất chưa? Cả nhà, thì nãy giờ hai anh em cũng đi cắm câu xong cả nhà. Đây là cái hành trang của anh em đem theo này. Cái thùng đựng cá đây cả nhà. Tối nay hy vọng sẽ có cá cả nhà. Còn cái này là đồ nấu ăn. Đó, 2 tấm bạc ở trên xe. Anh đậu vô, anh đậu dàn võng, đậu nằm nghỉ. Hai anh em nằm võng đợi đến giờ đi thăm câu cả nhà. Rồi hai anh em sẽ đi thăm câu cả nhà. Hy vọng là tối đêm nay sẽ lên cá để có clip cả nhà mình xem cả nhà. Không gài đi quá trời thất bại rồi. Cái hồ này thì theo hai anh em này thì cái hồ này mình cắm câu cá lóc ngon hơn cả nhà. Bữa nào hai anh em kiếm một mớ cần câu nhiều cỡ 100 mấy cần lên trên đây, quay ra đây một lần nữa để cắm câu cá lóc này. Đây thấy có cá lóc này, còn mình cắm một trùng không biết sao. Bây giờ hai anh em ngồi đây cả nhà, đợi mà đi thăm câu đó. Mũi quá trời mũi luôn. Anh đầu anh đốt lửa cho bay mũi bớt. Giờ đi thăm câu trên đầu. Đây. Đi thăm câu kiếm cá nào ơi. Rồi, giờ xin mời cả nhà chú anh chị và các bạn đi thăm câu với hai anh em cả nhà. Thăm câu có dính cá dính mắm gì không cả nhà. Tôi thấy tình hình nó cũng hiu quá cả nhà. Hiu quá. Tại vì mình cắm một trùng nè, còn phải mình cắm màu nhái thì nó khác hả đâu. Màu nhái thì nó đỡ. Có lý hơn ha. Hồ này chắc có cá lóc đó. Màu nhái chắc nó im hơn cái màu trùng này thấy kỳ quá. Thôi giờ đi thăm đi đậu coi có dính không.
Nãy giờ thăm cũng 5-6 cây vậy cả nhà, không có dính cả nhà. Tới cây này hình như dính nè anh. Gì đó? Cá gì? Cá tông con bành không nè không? Cá lồng tông. Ôi ôi, cá lồng tông con bành bành không ông nội ơi. Này cái lưới răng dính cá lồng tông im luôn. Cái gì đây? Cái gì đây đâu? Giờ giờ cái này. Ồ, cái chi trắng. Chi vàng. Gỡ luôn thì gỡ đây, hai em lên nhổ lên trên đi. Lên trên cho nó dễ. Cá chê. Trời ơi. Tình hình bữa nay chắc khắc thu nó quá kỳ luôn cả nhà. Cái này cái chi trắng, chi vàng rồi lộn. Lộn cái chi trắng hoài. Đó, cá táp gì đó đâu. Sữa màu luôn, cho thêm miếng nữa. Được rồi. Không sai với đâu. Ui, cây này dính nữa này cả nhà ơi. Xử lý hết rồi. Phải không? Phải dính không? Cây này dính cái gì đây? Cá chê nữa. Cá chê nữa. Chê không Phương? Cá chê nữa cả nhà ơi. Ghê đậu kìa. Chi vàng nữa. Có cá chê, Cái này có cá chê kìa nha. Đó nè, đó. Chê nè. Đèn chút. Còn cục mồi luôn. Đó, được 2 em rồi cả nhà. Tuột cục mồi luôn anh Đập. Nó gần bờ xíu nào, xa quá rồi. Nước này cạn rồi. Được rồi, tới đó được rồi. Ôi, cái dính này, dính này. Ôi, cái này chính là cả nhà không? Cá vừa quậy dữ lắm à. Để đâu chim bơi. Nè. Ôi con cá chê. Ôi Cá chê bự. Ui. Kìa, quậy ra đâu. Ui. Kéo lên đâu ơi. Kéo từ lên. Ui, cắt ngát cái chê vậy? Chê hả? Ui, cái chê trắng. Ui, cá chê trắng nè mọi người. Ui. Vô. Em à, qua em. Ôi, cái chê à. Cá chê cả nhà ơi, nhà ngon thấy ghê không? Quá hướng cái chê. Cá chê này đã đậu ngon à. Ôi. Cái gì chịu nổi thứ này? Cái gì chịu nổi thứ này? Chịu xuống đất luôn. Đất đẻ xuống đất đi. Nó ngoài anh để đó, anh chịu, anh lấy cái tay bóp nó coi. Nhẹ nó rồi bóp siết lại đó. Dây gì dính dây gì nữa gì? Lưới. Ôi vuốt đất cái, gỡ cái vuốt đất cái. Quá im. Quá lạ. Quay cá chà bá luôn.
Còn mồi tuột ở trên luôn kìa. Đó, không hết mồi ha. Không, dính là dính. Ở đây cá lồng tông quá trời luôn nha. Bữa nào hai anh em đảo lên đây cái hai anh em sẽ Mua tay lưới. mua một tay lưới cá lồng tông chăng. Là sao cá lồng tông đi bằng đêm nó mát nước ha. Đem bắn nước vô. Hồi nãy ở bên góc bên bển cũng có mấy người ta còn câu nữa cái giờ về hết á. Lại cây trước rồi coi nào có. Đây cây nữa này cả nhà. Dính á. Dính Dính à? dày kìa. Đúng vậy. Kìa. Nước trột luôn. Cá chê nữa gì kìa. Kìa đã thấy cái đầu có câu kìa. Cá chê. Cái đầu có gâu á. Đó. Lên. Cái chê này cá chê vàng hết giờ, cá chê vàng. Cá chê vàng. Cá chê vàng nữa. Quá đã. Quá im. Ôi. Cá chê u nu ha. Ú. Công nhận cá chê ú rồi nha. Ôi cá chê nó ú á. Đây chắc cái trứng không luôn. Trứng không luôn cái gì nữa. Quá im. 4 em hả? 4 em. Quá có lý luôn. Con mồi nữa ha. Còn mồi vậy hả? Còn không cho nó thêm miếng. Được rồi, đủ rồi. Cắm cái xác vào để đền đầu xa quá. Đấu cá nó bò vô bờ. Đi. Dính cá gì? Đây, dính cá gì nè cả nhà. Cái gì vậy? Cá tràng. Cái chạng mà ơi. Cái chạng lội hả nha. Cái tràng ơi. Ngắm gửi luôn đâu. Thôi ơi. Ăn rút bao tử luôn. Đấy, không phải. Ăn ngoài. Còn mồi luôn ha. Còn mồi. Đi. Đừng con cá chàng nữa rồi cả nhà. Cá tràng. Chiều có cắm ở đây một cần câu này cả nhà. Bây giờ mất tiêu luôn. Tiêu luôn, cá nó lội đi đâu. Cái này dính cá nó lâu đi. Coi bờ có nè. Đấy, hai anh em bị mắc hết một cần câu cả nhà. Biết con cá chắc lâu cắm mà cắm đứng luôn mà chẳng lâu được hay thiệt. Đâu? Đâu rồi? Đây nè, cây này dính nè cả nhà. Biết dính cái gì đây? Cá chê. Cá chê. Ui da. Cá chê đậu không? Cá chê này cá chê trắng hay gì? Chê trắng vàng. Dạ. Cá chê cá ú ta. Cá này ú không ha? Nè. Ôi ôi nhìn nè. Đã trời. Ú nè cả nhà. Cá này trứng không nhá đâu. Trứng không. Bên đó cao kê luôn. Cái câu em tức thiệt cái đầu đâu. Câu. Con cá nó lâu đi rồi. Cá bự á. Cá bự á. Cá chê cũng cỡ cá chê nãy á. Không có nhỏ đâu. Không phải là mình nói mắt là bự nha cả nhà, nhưng mà mình cắm cái câu nó đứng á. Cái câu mình cắm nó đứng sững lên gì mà cá nó lâu được thì
được lên đâu. Đây cả nhà, anh em đi một vòng này cả nhà. Đi một vòng thì được 5 con cá chê, con cá chèn. Mất tiêu hết cây cần câu luôn rồi cả nhà. Lâu mất tiêu cây câu luôn. Lâu mất tiêu cây cần câu luôn. Bây giờ hai anh em về chờ chỗ nấu cơm ăn cả nhà. Chút xíu đi thăm nữa đâu. Bữa nay ăn cá chê nướng luôn đi. Cá nướng đi. Nấu cơm lên. Quá êm luôn. Giờ mình bắt hai cá chê nướng đâu, sổ lụi nướng đi, cho nó mắm. Đây nè cả nhà. Anh em nướng hai cá chê cả nhà. Ăn bữa cơm tối, ăn cơm xong bắt đầu hai anh em tiếp tục đi thăm câu nữa cả nhà. Thăm một quận nữa. Tại mình có mà cắm màu trụng càng có cá thì nhạy lắm. Chút xíu là nó ăn liền. Quá êm. Than dữ luôn. Gà ngon cái ghê luôn. Đó. Quá êm. Rượu bột bột phải không? Rồi, giờ hai anh em xin mời cả nhà cô chú anh chị và các bạn dùng cơm với hai anh em cả nhà. Hôm nay hai anh em nướng hai cá chê, giờ thèm cá chê nướng rồi cả nhà. Mà cả nhà ăn dùng cơm cả nhà. Mời nhà dùng cơm luôn cả nhà ơi. Cá chê nướng nè, cặp với lá cách cả nhà. Lá cách luôn hay không? Ăn thử lá cách thôi. Để mình thịt cặp vô. Gì vậy? Thấy ngon đó cả nhà. Xin mời cả nhà nha. Thử miếng. Ở nhà luôn cả nhà ơi. Thường lá cách em thấy người ta xào mà đâu. Ngon không? Không có mùi gì á. Gì? Thơm chết luôn mùi gì? Ăn thơm đã luôn. Ăn xong hai anh em đi vòng nữa đâu à. Anh đậu nướng con cá trắng không nướng đâu. Lâu ăn cái gì vàng không? Cái gì vàng ngon. Cái gì trắng dai hơn. Cô có trứng không đâu. Ôi ôi trứng không đậu. Trời trứng. Mặt cách cả nhà. Trứng trứng rồi. Trứng rồi đâu. Quá trời trứng rồi đâu. Con này chắc cũng vậy luôn. Hai con. Con nào mấy. Gặp miếng trứng rồi đâu. Béo. Hồi chiều cũng làm quá trời làm không mưa hết đâu. Mưa là sáng hai anh em mình mệt luôn. Cái đường đi lên nó khó đi. Quá trời ngon. Nào giờ em mới ăn cái lá cách này gói nè, gói chấm cái nước này. Là cách ăn cái nướng là ok rồi. Ngon cực kỳ luôn.
trứng này nè, con trứng đi. Ừ. Đợi rồi trứng. Trứng này muốn đẻ sao quên, bở quá. Ôi, cái vàng trứng gì? Vàng trứng gì hả? Ừ. Giờ hai anh em đi một vòng nữa cả nhà, kiếm vài con cá nữa coi. Nãy thì dính được 5-6 con vậy đó. Biết tour này biết được mấy con nữa anh Đầu. Được nhiêu được, chứ giờ biết đâu nói. Lâu ăn cá chê nướng ngon hả Đầu? Cá chê ăn với lá cách nó đã. Thơm. Cá rồi thẳng này. Để coi, để thử coi thẳng lên dây nè, biết có dính không. Ui con cá chơi kìa. Ui con cá kìa. Nó nằm dưới kìa. Nằm dưới kìa anh Đậu. Nhổ câu lên Đậu ơi. Chê. Ui cái trắng. Trắng hả? Ừ. Lên. Em cái trắng. Cái trắng. Con cá này ú không ha? Trời ơi, cái lưỡi nó muốn sức luôn kìa Đậu. Lưỡi này dở lắm Đậu ơi. Hay là nó quá cái Đậu? Không phải, nó quá rồi. Hay là nó vậy? Nó vậy. Lấy cái tay bóp Đậu đi. Lượng này dính chỗ này sức sao sức được. Dài hả? Đưa nhà xem cá coi. Đó. Điểm ra không? Rồi, bỏ vô. Cái trắng. Đã. Ăn khi nào hết mồi ha. Cá đây dính im re Đậu rồi, nó không có vịt chỉ chạy như cái kia là cá chỗ khác đâu. Ôi. Ở đây ốc quắn còn bành không nè cả nhà. Đây Đậu. Nè. Ốc xưa không? Đây có nè. Đây có nè. Đây có nè. Ủa đây ốc bành không à? Kiếm cái gì được? Đây nè. Kìa. Ngồi đây lưỡi chứ nè. Nè đâu. Đây nè. Đó. Đây nè. Trời ơi, 3 con luôn. Bành không à? Nè, đây nè, nằm đây nè. Kìa đâu con nè, ngay ánh đèn này. Đó. Không phải. 2 con luôn nè. Ôi đưa cái nhà xem coi. Ốc con bành không? Ốc con bành không? Lắm. Đây nè đâu. Đó nè. Đây nè. Đó. 2 con luôn. Quắn. Đây nè. Đây nè. Kẹt nè. Ôi ơi. Ủa đây nè. Bên khơi. Cái bọc đừng em ơi. Ôi nè, ăn kia luôn. Nè. Ôi. Ốc. Quá đã. Quá ốc à. Cái bọc đừng Đậu ơi. Tôi coi nó dưới nước á. Đây nè Đậu. Cá luôn. Đây nè Đậu ơi. Có ăn khúc đó vậy ơi. Đó. Đây là cây này. Quá ốc. Cá rô phi.
Cá bóng nữa. Không cái nhà. Ồ. Cá này cái nhà. Chụp nó coi đâu. Thôi đi. Làm Khiêu khiêu nó chạy. làm ốc à. Đó. Nằm im đó, cho nó nằm im đó đi. Cá con. Ốc quá ốc à. Coi đeo đeo mấy cái cây này nè đâu. Nè. Kìa mấy cây đó kìa. Đó. Mấy cái cây này có. Đây nè đậu ơi. Con ốc quắn chà bá nữa luôn. Thôi rồi. Đủ gì? Ốc quắn thấy ghê không? Thôi rồi ốc. Đưa cái nhà cho con ốc này. Ăn ngộ quắn nè. Ui không có tay cái đâu. Thôi đây con nè. Đó. Đây nè. Hai con. Đây con nó nhìn nó dùi nè. Đây nè. Ốc quắn thì bự hết hồn thiệt. Có đã. Mau về luộc ăn cái đã này luôn. Đây là cả nhà. Anh Đậu hai anh em bắt nãy giờ được một đống ốc luôn nữa nha. Ốc này ốc quắn nha. Rồi con mạnh không à. Bữa nào cũng lấy chà bá luôn. Xứ mình kêu ốc quắn, còn trên đây kêu ốc đắng. Anh em thì giờ được mớ cá này cả nhà. Hồi nãy đi thăm thì được một con nữa. Này coi hai, còn mấy con đâu? 4 con hả? 4 con. Hai cá chèn đi, cá chèn chết trơn luôn. Nãy em nướng ăn 2 con này là 6 con đó nha. Quá. Nãy anh em cũng xảy hết vài cần nữa cả nhà, một cần lâu mắt luôn. Rồi giờ cũng tối phi lắm rồi cả nhà. Anh em anh Đậu thì anh Văn Dọng anh ngủ bên đây nè cả nhà. Giọng ngủ. Anh Đậu ngủ bên đó. Mình thì ngủ bên đây. Anh em ngủ hai bên. Ngủ bên Đậu ơi, rồi sáng sáng anh em đi thăm thêm vòng câu nữa Đậu ơi. Rồi xin chào cả nhà buổi sáng luôn cả nhà ơi. Chào cả nhà buổi sáng anh Đậu ơi. Chào buổi sáng cả nhà ơi. Sáng hôm nay cái mặt hồ đây cả nhà. Tĩnh lặng luôn cả nhà. Có miếng gió luôn. Sáng nay hai anh em đi thăm cầu cũng cầu luôn cả nhà. Coi có dính em nào không cả nhà. Hôm thì làm được 6 em cái chê. Sáng hôm nay thì chưa biết cả nhà, hồi như dính nó đó gì đâu góc đẳng thì thấy chớp bên đầu. Thấy chớp góc đẳng. Sáng chó sủa dư anh đâu. Ui ôi kìa đâu rồi. Đó, cái gì đây cả nhà. Cái chơi đầu ơi, cái chơi trắng gì á. Vậy nó nằm kìa nha. Chơi. Ôi ôi chơi. Cái trắng rồi. Cái chi trắng. Cái chơi gục luôn. Cái chơi này bị xiệt. Chơi dài dữ đó. Bị xiệt á. Buổi sáng cái mặt hồ này cả nhà, tĩnh lặng luôn. Bên chỉ xa anh em đi lên, có đi lên đây mà tăng cường thì thêm câu đó cả nhà, hai anh em qua cánh bên đó. Tại vì cánh bên đó nó có cỏ bên. Mà để anh em tìm được đi qua bên đó cả nhà. Tại vì đây là lần đầu tiên anh em đến địa điểm này đó. Cho nên cũng không có biết đi chỗ đường đi nó gạch. Cái này bự lắm. Cái chắc bị xiệt. Cầm giáp luôn. Bị xiệt cái ấy xương sống. Dính làm chắc đi.
vô luôn đi. Ở đây có mấy cái kệ, chắc cái này hồi đó để trồng cao su gì cái đó, hàng này. Nhà nhìn ở đây thấy cọc y gan là cái gì bến bạch đằng ấy. Cọc bạch đằng. Ôi cái nhà cần này sảy này cái nhà. Ôi nó quắn cỡ này luôn. Mấy con cá gì nó ăn sảy. Rồi cả nhà thì buổi sáng anh em thăm cũng dính được có một con cả nhà. Bạn cá nó chắc nó bị xiệt rồi. Nó cũng hơi cong. Đây cái mồm giờ rồi 5 em với mồm 2 em nữa là 7 em. Rồi, giờ đồ đạc anh em cũng đã gọn gàng lên xe cho cả nhà. Video của anh em đến đây cũng xin tạm dừng cả nhà. Hẹn cả nhà video sau nha. Còn bây giờ xin chào cả nhà nha. Chào cả nhà đâu ơi. Xin chào cả nhà luôn cả nhà ơi. Hẹn lại cứ sau cả nhà ơi.